Những bản tin breaking news dồn dập về viễn cảnh leo thang tại Iran. Lập tức, hàng triệu nhà đầu tư nhỏ lẻ làm một động tác theo tiềm thức, bấm mua vàng. Mọi người đều tin rằng dòng tiền sẽ trú ẩn vào vàng ngay khi đại bác rền vang. Nhưng trên bảng điện tử, những đợt xả hàng tàn khốc lại bồi ập xuống. Vàng trượt dốc bất ngờ khiến hàng triệu kẻ bàng hoàng ngập trong sắc đỏ. Làm thế nào hầm trú ẩn lại sập nguồn lúc thế giới nổi lửa? Sự phản chủ này tiết lộ một ma trận khốc liệt, nơi niềm tin ngây thơ bị nghiền nát bởi đồng đô la, bởi lợi suất trái phiếu và cơn khát thanh khoản tàn bạo của thị trường. Chào mừng đến với Tài Kinh Thương Chiến. Lỗ nặng nhất không phải vì thiếu thông tin, mà vì bấu víu trực giác lỗi thời. Có chiến tranh thì vàng lên là sự thật, nhưng sự thật này chỉ có hiệu lực ở vài tiếng đồng hồ hoảng loạn đầu tiên. Ngay sau đó, một cỗ máy khác, lạnh lùng và đồ sộ hơn nỗi sợ hãi địa chính trị, bắt đầu khởi động. Cỗ máy ấy mang tên vĩ mô Mỹ. Khi bất ổn lan rộng quy mô toàn cầu, tiền lớn lập tức chạy dạt vào nơi vừa an toàn, vừa mang lại sức sinh lãi vững vàng nhất mặt đất, trái phiếu chính phủ Mỹ. Điều này lập tức đẩy chỉ số sức mạnh đồng đô la lên tận nóc. Và đây là đòn tử huyệt thứ nhất. Vàng và USD luôn chơi một trò bập bênh sinh tử. Đồng đô la phi mã chói lóa tức khắc khiến vàng trở nên đắt đỏ vọt lên trước mắt những nhà thu mua bằng tiền tệ nội địa khác. Còn quái vật USD bứt tốc xé đứt lực nâng khối ngoại và khóa chặt đường thở tăng trưởng của giá vàng. Nhưng tại sao tiền không chia làm nửa ôm vàng và nửa ôm đỗ? Câu trả lời chốt tại chi phí cơ hội. Trung Đông rực lửa, nắng dòng giá dầu vọt trần, đội lạm phát sống dậy. Cục Dự trữ Liên bang Mỹ sẽ dập lửa lạm phát bằng cách gông chói, giữ lại mốc lãi suất neo cực cao. Lãi vay cao tức khắc biến lợi suất trái phiếu thành ngọn cờ rực rỡ, gọi mời dòng vốn. Nếu được giao hàng tỷ đô, liệu bạn mót rỗng két ôm vàng nằm im không sinh lãi? Hay đẩy thẳng qua trái phiếu Mỹ mặc binh đao trao đảo để ăn dòng tiền lãi rủng rỉnh? Khi lợi suất vọt đỉnh, giáp tàng hình của vàng tự rớt đài. Cá mập tháo chạy tìm bến neo tiền mặt đẻ lãi, cho thấy cái giá quá đắt đỏ nếu ngoan cố bám víu vào vàng. Và cú sập kinh hoàng nhất lại nằm ở chính trận địa xé càn quy mô gọi là thanh lý chéo. Lúc phái sinh hay cổ phiếu nhuộm biển máu tuột dốc, hàng đống tài khoản đòn bẩy khét cháy báo động. Môi giới bóp cò nhấn nút lệnh yêu cầu nộp tiền khẩn cấp. Kẻ đầu cơ dứt dòng thanh khoản đánh bấm bụng xả thẳng tay tài sản dễ đổi chắc nhất. Chính là vàng. Khi hoảng loạn ngập cổ, người ta không dinh món yêu thích mà xả tống món lấy nhanh tiền mặt cứu mạng. Vàng đứt hơi rơi xuống như con bò bị vắt cạn dòng sữa sinh tồn bơm bù lỗ. Nhát dao này phanh thay thủng luôn vách hầm trú ẩn. Phát súng đâm sau lưng cuối cùng điểm đúng từ báo chí. Căng thẳng không diễn biến nháy mắt sau một đêm. Tinh hoa phố Wall thừa gom chán vàng từ những cuộc chuyển quân ngầm ban đầu. Đợi đến lúc tin khủng hoảng lên báo, họ dội thẳng dòng tạ chốt lời rát bỏng lên toàn bộ số đông trao đảo. Chiến thuật mua báo tin đồn, bán trần sự thật, chẳng chừa ngõ sống nào. Người cuống cuồng đu đỉnh theo tiếng súng, bỗng chốc đẻ thành rồ hứng xả bô thanh khoản cho những tay to no nê lợi nhuận. Lạm phát mua đất, loạn lạc xúc vàng. Thương trường chưa bao giờ là trắc nghiệm ngây ngô nông cạn đến thế. Chúng ta cứ miệt mài nhìn điểm ảnh đơn cực. Ngư phủ chuyên nghề né báo không bằng ngước nhìn mây đen mịt mù. Họ phán trúng ranh giới sống chết qua con nước. Cùng tâm xoáy gió. Vàng là đám mây đen dọa mắt, mà chính guồng quay lãi suất và siêu đô la mới là cơn lốc cấu xé tả tơi đám mây mù mông muội ấy. Đừng quăng phao cứu sinh độc lập vô giữa hải lưu bị vòi rồng hút sạch tột cùng rỗng lói đô la. Vì kẻ đú bám ném phao cũng trôi cạn tuột gầm xuống vực. Nhấn đăng ký, Tài Kinh Thương Chiến và hẹn gặp cậy mặt trần quy luật trong thước đo phân tích dương tủy bóc vỏ thị trường tiếp theo.